trứng rồi này. Buộc này nè. Rồi. Vào đây. Khỏe quá đi. Làm sao để ấy làm sao ấy thả làm gì nó ăn luôn mà. Có gì hết á? Bán hết không mọi người. Đâu? Tại vì em cứ đi xuống rồi xong rồi nó lấy đâu lấy cỏ ấy. Cả là cho con xem là cho nhà mày. Chân vàng không thì nó thấy bán nó về thì nó tránh nhau đấy, chân vàng. Em mua về cái để đấy thôi. Gà đen chân trắng mẹ mắng cũng mua, gà trắng chân chì với chi giống đấy. Đó, 200 à? cho vào túi cho bà nhá. Rồi, đây con làm cái này gà gì đấy?
Gà ngon lắm đây này. lấy dấu Con này bao nhiêu? Đây con đấy, con đi. đây mày bán đây mày trưng bày đấy Thế à, trưng bày à? Được, con này giỏi. Đây gà ngon chưa này, gà ai mua gà vào đây nhá. tao tìm cân gà này tao tìm cân gà này gà này ngon thơm này cho chị nhé Đang là chuyển ra đây. giống như thế Rồi rồi. Đèn luôn đấy. Nó cho đi đầu vườn này đây này. Đây phải cho nó bắn đậu thoải mái. đang phải ôm phát vào đây rồi bán Mẹ một con này bán được. Quay đi. tí về nó thịt rồi Có tí cho cô. dạ mộc phá à tư quan chiêm quá phải đi chở em về bây giờ em đi ra cái lợn 500.000 một cái lợn thôi đấy đi ra đi Già lắm cái đáng như cho mình nhiều. từ con này lại đây này từ con gà này bán rẻ lắm cả nó chung mua gà về thịt Mua đây bác sĩ. Nó mua nhiều cá đấy. À, mấy cái trong nhà thì này. xuống quên ra mày đi Gà bao nhiêu một con? Bán cho con một con. Đây là gà này gà ngon đấy nhỉ. Con này bây giờ hỏi Hà Lan ngay từ đầu nhỉ. Bán cho con một con. Gà này gà chân đen, gà Hà Giang à? Hà Giang xuống hay gà mình? 2 cân tư. Bao tiền? Ok. Cảm ơn nhá. Cô gửi tiền. Rồi. Ui mình Máy tao đi rồi, không bán được đâu. bán rau đây là nước tương đây rồi nước chanh đây rồi Chạch ngon lắm. Ăn hồi 6 giờ chị ăn được hết. Con chạch này hơn ăn con cà chấm luôn.